Bố già AI thì có nhiều, nhưng mẹ đỡ đầu AI chỉ có một. Nếu không có bà ấy, Ghen Dân Hoang có lẽ vẫn đang bán các đồ họa chơi game, Sam Mân vẫn đang làm trong ngành đầu tư mạo hiểm, và Tim Cook vẫn đang vắt kem đánh răng, mà bây giờ ông ấy vẫn thế. Only Apple can do. Cha đẻ của học sâu, Gayfurly Hinton, từng nói rằng bà ấy là người đầu tiên thực sự hiểu được sức mạnh của dữ liệu lớn. Chính bà ấy đã mở ra cánh cổng cho học sâu và các công nghệ AI. Bà là viện sĩ của 3 viện hàn lâm Hoa Kỳ, được gọi là nữ hoàng sĩ tán phất và là niềm tự hào của cộng đồng người Hoa trong lĩnh vực AI trên toàn cầu. Lý Phi Phi, bà là người sáng lập Imagenet, cơ sở dữ liệu AI lớn đầu tiên trên thế giới, nền tảng cho nghiên cứu thị giác máy tính. Năm 33 tuổi, bà trở thành giáo sư trọn đời tại Đại học Stanford. Nhiều học trò của bà hiện đang là nhân vật quan trọng trong ngành AI, như Jim Fan, nhà nghiên cứu cấp cao của NVIDIA, người phụ trách trí thông minh có hiện thân, hay Andrej Karpathy, người dẫn dắt GPT-4 tại OpenAI. Ngoài ra, bà từng giữ vị trí phó chủ tịch Google, thúc đẩy việc thành lập Google AI Trung Quốc, gọi bà là mẹ đỡ đầu AI của thật không sai. Tuy nhiên, một nhân vật tài ba như vậy lại từng phải làm việc tại một nhà hàng Trung Quốc, làm đủ mọi việc lặt vặt từ 11 giờ sáng đến 11 giờ tối, chỉ để kiếm 24 đô la mỗi ngày phụ giúp gia đình. Vậy Lý Phi Phi đã làm thế nào để lật ngược tình thế? Tài năng, thiên phú và cơ hội của thời đại chắc chắn là yếu tố quan trọng, nhưng điều cốt lõi có lẽ phải nhắc đến những người cha mẹ khác thường của bà. Năm 1976, Lý Phi Phi sinh ra trong một gia đình trí thức ở Bắc Kinh. Cha bà là kỹ sư, mẹ bà là giáo viên nhân dân. Với một gia đình như vậy, đáng lẽ bà phải được nuôi dạy rất nghiêm khắc. 2 tuổi học ngoại ngữ, 3 tuổi chơi piano, tiểu học học thêm vật lý, trung học tham gia các kỳ thi toán quốc tế. Nhưng không, cha mẹ bà lại rất khác thường. Trước tiên, nói về cha bà, vào ngày vợ sinh con, ông lại đi ngắm chim ở công viên. Vì mải mê quan sát, ông quên mất thời gian và bỏ lỡ khoảnh khắc con gái chào đời. Cảm thấy có lỗi, ông quyết định bù đắp bằng cách đặt tên cho con. Đặt tên là gì đây? Ông suy nghĩ rồi quyết định gọi là Phi Phi, vì con chim ông nhìn thấy hôm đó bay rất đẹp. Cha bà không chỉ khác thường một lần, ông vốn là một người sống phá cách, không cảm thấy áp lực hay lo lắng khi làm cha. Thay vào đó, ông dành thời gian đưa Lý Phi Phi đi chơi, ông dẫn con gái đi công viên xem chim, ra đồng bắt côn trùng, thậm chí còn tự chế một chiếc xe đạp có thùng bên cạnh để chở con đi khắp nơi. Bà nhớ lại, cha tôi giống như một đứa trẻ chưa lớn, luôn tò mò với mọi thứ xung quanh. Sự không theo quy tắc của bố thực chất là sự tò mò thuần túy, điều này lại trở thành nguồn cảm hứng khoa học đầu tiên của Lý Phi Phi, đến mức sau mỗi tiết học vật lý, khi đạp xe rẽ ngang, cô bé cũng suy nghĩ về sự thay đổi của gia tốc và động lượng gốc. Bố khác thường, vậy mẹ thì sao? Nói thế này, không phải người nhà thì không vào cùng một cửa. Mẹ của Phi Phi, dù là một giáo viên nhân dân, lại luôn khuyến khích con đọc sách ngoài luồng, từ toàn tập Lộ Tần đến Giới tính thứ hai. Ba chẳng mấy quan tâm đến sách tham khảo học đường, mà chỉ nâng niu những cuốn sách tự do và đa dạng. Có lần, khi Phi Phi còn học cấp 2, cô bé bị giáo viên chủ nhiệm gọi phụ huynh. Thầy giáo nói, những đứa trẻ khác thì học toán Olympic, học từ vựng tiếng Anh, tệ nhất cũng lật mấy cuốn tâm lý học thanh niên, hay độc giả đai dẹt để lấy ý tưởng viết văn. Nhưng con chị thì sao? Nó đọc toàn những thứ gì đâu, như sự nhẹ không thể chịu nổi của đời sống, sinh vật biển, UFO. Điều này không phù hợp với giá trị của chương trình giáo dục nghĩa vụ 9 năm chút nào. Chị làm phụ huynh phải quản con chứ. Người thầy này có ý tốt, nhưng mẹ Phi Phi không nhịn được. Bà như một con sói mẹ bảo vệ con, đáp trả ngay, con tôi thích đọc những sách này thì sao? Có vấn đề gì không? Vị giáo viên bị làm cho đứng hình, không nói nên lời. Không chỉ mê sách ngoài luồng, Phi Phi còn cắt tóc ngắn như con trai, không mặc váy, ngày ngày tụ tập với một nhóm bạn nam để nói về máy bay chiến đấu và UFO. 2 tháng sau, giáo viên lại không chịu nổi, tiếp tục gọi mẹ Phi Phi lên. Thôi, tôi nói thẳng nhé, Phi Phi có thể thông minh, nhưng thành công không chỉ dựa vào trí tuệ mà còn cần kỷ luật. Chị xem, con bé ngày nào cũng ăn mặc như con trai, như thế ra cái thể thống gì? Mẹ Phi Phi chẳng hề sợ, đáp lại, trước hết, Phi Phi là một cá nhân độc lập, rồi mới là một cô gái. Giáo viên thở dài nhượng bộ, vậy tôi chỉ nói về chuyện học, con bé cũng cần gác sở thích cá nhân sang một bên, tập trung học những thứ có ích nhất cho tương lai. Lần này, mẹ Phi Phi không phản bác, bà cúi đầu, như nói với chính mình, đó là điều Phi Phi muốn sao, hay đó chỉ là kỳ vọng của tôi dành cho con bé. Phi Phi và tôi vốn không thuộc về nơi này. Không lâu sau, cả bố và mẹ Phi Phi lần lượt từ bỏ công việc của mình, đưa cô bé sang định cư tại bang New Jersey, Mỹ. Đó là năm 1992, Phi Phi vừa tròn 15 tuổi, đúng vào độ tuổi ham học hỏi nhất. Thoạt nhìn, mọi thứ có vẻ như được sắp đặt hoàn hảo, nhưng điều đầu tiên mà số phận dành cho cô lại là giông tố bão bùng. Cho con đi du học vốn là một trong 3 điều khiến tầng lớp trung lưu rơi vào cảnh nghèo khó, và gia đình họ đã cùng nhau đi hết. Bố là kỹ sư, mẹ là giáo viên nhân dân, nhưng sang một quốc gia khác, tất cả đều trở thành thất nghiệp. Từ trung lưu, họ lập tức rơi xuống mức nghèo khó, cả gia đình 3 người chỉ có thể chen chúc trong một căn hộ chỉ có một phòng ngủ. Phi Phi phải ngủ ở hành lang giữa bếp và khu vực ăn uống, còn đồ nội thất thì toàn là nhặt từ bãi rác về. Họ thực sự đã chịu đựng gian khổ tột cùng. Để kiếm sống, bố Phi Phi làm việc tại một cửa hàng của người Hoa, sửa chữa máy ảnh.
Mẹ cô làm thu ngân tại một cửa hàng tạp hóa, những thứ như khoa học, văn học hay nghệ thuật đều trở thành xa xỉ. Phi Phi cũng rất hiểu chuyện, cứ đến kỳ nghỉ, cô lại đi làm thêm, như làm việc vặt tại nhà hàng Trung Quốc từ 11 giờ sáng đến 11 giờ tối, với mức lương chỉ 2 đô la một giờ. Cuộc sống đã đủ khắc nghiệt, việc học tập lại càng như đổ thêm dầu vào lửa. Phi Phi hầu như không biết tiếng Anh, làm bài tập mỗi ngày phải dùng đến 2 cuốn từ điển, một cuốn Anh Trung và một cuốn Trung Anh, nếu không thì chẳng thể làm nổi. Nhưng dù trong hoàn cảnh như vậy, Phi Phi vẫn kiên trì nhờ chỉ ngủ 4 tiếng mỗi ngày và nỗ lực không ngừng. Cô đạt điểm cao trong kỳ thi SAT, kỳ thi Đại học Mỹ, thậm chí đạt điểm tuyệt đối ở môn toán. Thế nhưng, với điều kiện gia đình như vậy, dù có đỗ vào trường danh tiếng, họ cũng không đủ khả năng chi trả học phí. Lựa chọn thực tế nhất chỉ là học một trường đại học bang hoặc cao đẳng cộng đồng. Nhưng trong lòng Phi Phi luôn có một giấc mơ không thể từ bỏ, được học tại Princeton. Một lần tình cờ, bố cô dẫn cô ra ngoài chơi và họ đi ngang qua đại học Princeton. Ban đầu, Phi Phi chỉ nghĩ trường này chắc giàu có lắm, vì khuôn viên rộng lớn, các tòa nhà cao và cây cối được chăm chút đẹp đẽ. Nhưng khi đi dạo, cô tình cờ nhìn thấy bức tượng bán thân bằng đồng của Albert Einstein. Phi Phi kể, khi tôi nhận ra đó là ông ấy, dường như cả thế giới xung quanh tôi đều biến mất. Năm 1933, Einstein chạy trốn khỏi Đức và đến Mỹ, làm việc tại Viện Nghiên cứu cao cấp Princeton cho đến khi qua đời. Phi Phi mơ ước trở thành một nhà khoa học, và Einstein chính là ngọn hải đăng của cô. Từ đó, việc vào Princeton trở thành niềm khao khát cháy bỏng của Phi Phi. Tuy nhiên, với mức học phí của một trường Ivy League, gia đình Phi Phi chắc chắn không thể chi trả. Dù vậy, cô vẫn thử nộp đơn, như một cách tượng trưng. Không ngờ, đơn ứng tuyển ấy lại được chấp nhận. Không những thế, Princeton còn trao cho cô gần như toàn bộ học bổng. Khi tin tức này lan ra, cả khu phố đều xôn xao. Ôi trời, cô bé nhà họ Lý, người rửa bát thuê, sắp vào Princeton rồi. Thậm chí, tờ báo địa phương còn đến phỏng vấn và viết một bài với tiêu đề giấc mơ mi đã thành hiện thực. Nhưng Phi Phi không chọn các ngành kiếm nhiều tiền như y khoa hay tài chính, mà quyết định theo đuổi đam mê lớn nhất của mình, ngành vật lý. Hàng xóm không thể hiểu nổi, thì thầm với nhau, trung tâm vé số tốt như vậy mà lại lãng phí, học vật lý thì sau này làm được gì chứ, thật là chịu khổ vô ích. Năm 1995, Lý Phi Phi 19 tuổi, bước chân vào Đại học Princeton, trở thành niềm tự hào của trời. Nhưng lúc này, mẹ cô vì làm việc quá sức đã kiệt quệ sức khỏe, không thể tiếp tục đi làm, gia đình họ buộc phải vay tiền để mở một tiệm da túi. Từ thứ hai đến thứ sáu, Phi Phi là sinh viên ưu tú của Princeton, toàn tâm toàn ý nghiên cứu vật lý, nhưng cứ đến cuối tuần, cô lại khoác tạp dề, bận rộn làm việc ở tiệm da túi. Dù bận rộn như vậy, Phi Phi vẫn là một trong những sinh viên xuất sắc nhất toàn khóa. Thời gian thấm thoát trôi, 4 năm đại học của cô khép lại. Năm 1999, Phi Phi sắp tốt nghiệp, cô đứng trước hai lựa chọn, đi làm hay tiếp tục học cao học. Các ông lớn từ phố Wall như Goldman Sachs, Mezanine lần lượt đến mời chào cô, chỉ cần nhận lời, Phi Phi sẽ có mức lương khởi điểm cao hơn mức mà người khác phải nỗ lực 5 năm mới đạt được. Các phúc lợi như bảo hiểm y tế, chế độ đãi ngộ, cơ hội thăng tiến, tất cả đều vượt trội. McKinsey cũng không chịu thua, em không cần phải thực tập, đến với chúng tôi là có ngay vị trí nhân viên chính thức lâu dài. Bất kỳ lời mời nào trong số này, nếu chấp nhận, gia đình Phi Phi sẽ không còn phải chịu khổ, nhưng tất cả đều đi kèm một điều kiện, từ bỏ khoa học. Mẹ Phi Phi hỏi cô, Phi Phi, đây có phải là điều con muốn không? Phi Phi đáp, mẹ biết mà, con muốn trở thành một nhà khoa học. Mẹ cô gật đầu, nói dứt khoát, vậy thì còn gì để nói nữa. Phi Phi quyết định học tiếp cao học, tiếp tục theo đuổi giấc mơ khoa học. Khổ đã chịu được bao nhiêu năm, thì chịu thêm vài năm nữa cũng không sao. Thậm chí, trước khi tốt nghiệp, cô còn tranh thủ một chuyến đến Tây Tạng để nghiên cứu về y học Tây Tạng. Với đề tài so sánh lý thuyết giữa y học Tây Tạng và y học phương Tây, cô vượt qua hơn 1.200 ứng viên và trở thành người duy nhất trong năm đó giành được học bổng Martindale năm 1953 của Princeton. Năm 2000, ở tuổi 24, Lý Phi Phi vào học tại Viện Công nghệ California Caltech, trở thành đàn em của các nhà khoa học nổi tiếng như Tiền Học Sâm và Tiền Vĩ Trường. Cô bắt đầu nghiên cứu chuyên sâu về trí tuệ nhân tạo và nhận diện thị giác. Chuyển từ vật lý sang AI là một bước chuyển rất lớn. Vậy Phi Phi nghĩ gì khi chọn hướng đi này? Trong một sự kiện, cô từng giải thích rằng cô nhận thấy nhiều nhà vật lý học vĩ đại, vào cuối đời, thường suy nghĩ về các vấn đề không phải của thế giới vật chất mà là của sự sống. Điều này khiến cô cũng bắt đầu quan tâm đến bản chất của sự sống, và cô nhận ra rằng trí tuệ nhân tạo là lĩnh vực gần gũi nhất với sự sống. Nhưng vào thời điểm đó, nghiên cứu AI đã bị đình trệ trong nhiều năm. Các nhà khoa học liên tục cải tiến mô hình và thuật toán nhưng vẫn không đạt được đột phá nào. Phi Phi nhận ra rằng chỉ tập trung vào mô hình và thuật toán là chưa đủ, mà cần phải quan tâm nhiều hơn đến dữ liệu. Cô ví điều này giống như việc học toán, chỉ rèn luyện tư duy logic là không đủ, bạn cần phải giải thật nhiều bài tập. Trong AI nhận diện thị giác, nếu muốn máy móc nhận diện được nhiều hình ảnh hơn, trước tiên bạn phải cho máy học từ một lượng lớn hình ảnh đã được gắn nhãn chính xác. Qua việc đọc tài liệu và tham gia các hội thảo, Phi Phi rút ra một lý thuyết quan trọng, nhận thức thị giác phụ thuộc vào sự phân loại, não bộ của chúng ta tự nhiên phân loại các chi tiết nhìn thấy thành những khái niệm rộng hơn.
Ví dụ, khi chúng ta thấy một mảng màu xanh lá và một mảng màu xanh dương, não bộ sẽ phân loại chúng thành một cái cây dưới bầu trời xanh. Khi chúng ta thấy một cái cột cao mảnh đang phát sáng, não bộ sẽ phân loại nó thành một cây đèn đường. Do đó, để làm cho AI nhận diện thị giác thông minh hơn, trước hết phải để nó tiếp xúc với đủ loại hình ảnh đèn đường khác nhau. Năm 2005, Lý Phi Phi nhận bằng tiến sĩ. Sau đó, cô làm trợ lý giáo sư tại Đại học Illinois ở Ben Champaign trong hơn một năm. Đến năm 2007, cô trở lại Princeton để bắt đầu nghiên cứu về AI, chính thức hiện thực hóa giấc mơ trở thành một nhà khoa học. Khi đó, AI có rất nhiều hướng nghiên cứu phổ biến, nhưng Phi Phi lại chọn một lĩnh vực ít được đánh giá cao nhất, nhận diện thị giác bằng máy tính. Ngay từ khi còn là sinh viên, cô đã nhận ra rằng để cải thiện độ chính xác của nhận diện thị giác, không thể chỉ tập trung vào thuật toán, mà còn cần phải cung cấp cho máy tính một lượng lớn hình ảnh đủ đa dạng và chính xác. Trong thời gian học tại Caltech, cô đã thực hành ý tưởng này bằng cách cùng một số sinh viên đại học tạo ra một bộ dữ liệu gồm 101 danh mục và hơn 9.000 hình ảnh, gọi là Caltech 101. Bộ dữ liệu này gây được sự chú ý đáng kể trong giới nghiên cứu. Giờ đây, khi có đủ điều kiện hơn, Phi Phi quyết tâm nâng tầm ý tưởng của mình. Lý Phi Phi quyết định tạo ra một bộ dữ liệu phản ánh toàn diện thế giới thực để thúc đẩy nghiên cứu AI. Khi cô chia sẻ ý tưởng, các đồng nghiệp ban đầu khen ngợi ý tưởng của cô hay đấy, nhưng bỏ đi thôi. Họ không phải cố ý làm nản chí Phi Phi, mà vì nhận diện thị giác là một lĩnh vực nghiên cứu quá ít người quan tâm, không chỉ khó kêu gọi tài trợ, mà việc theo đuổi nó có thể khiến cô cả đời không được phong làm giáo sư. Ngay cả Phi Phi cũng thừa nhận rằng, vào thời điểm đó, trong giới AI, thuật toán là chủ đề nóng được chú ý và đầu tư nhiều nhất. Ngược lại, dữ liệu chỉ được coi như một công cụ đào tạo, giống như món đồ chơi trẻ em, không được ai xem trọng. Tuy nhiên, để thực hiện được ý tưởng của Phi Phi, cần phân loại không chỉ 101 hạng mục như trước, mà phải lên đến 30.000 hạng mục. Với tiến độ mà đội ngũ của cô gồm vài sinh viên đại học đã làm suốt 2 năm, thì để đạt được con số 30.000, họ sẽ phải làm việc liên tục trong 600 năm. Phi Phi kể rằng, dưới những lời khuyên từ bỏ, cô may mắn gặp được một người ủng hộ, Lý Khải. Ông là một giáo sư ngành khoa học máy tính tại Princeton, là người nhập cư gốc Trung Quốc. Trước đó, ông đã sáng lập một công ty chip, sau đó bán lại với giá 2 tỷ đô la Mỹ rồi mới chuyển sang nghiên cứu học thuật. Ông nhận ra tiềm năng trong ý tưởng của Phi Phi từ góc nhìn thương mại. Ông động viên cô, đừng sợ, tôi sẽ mua cho cô một bộ máy chạm để làm việc. Tôi còn có một sinh viên tên Đặng Gia, rất giỏi, sau này cậu ấy sẽ hỗ trợ cô. Năm 2007, với sự giúp đỡ từ giáo sư Lý Khải và Đặng Gia, dự án Imagenet chính thức được khởi động. Phi Phi đặt ra kế hoạch cho bộ dữ liệu 22.000 hạng mục, mỗi hạng mục có 1.000 hình ảnh, tổng cộng 22 triệu hình ảnh hoàn chỉnh. Để chọn ra 22 triệu hình ảnh này, họ cần tìm kiếm ít nhất 1 tỷ hình ảnh, một khối lượng công việc khổng lồ. Ban đầu, họ thuê các sinh viên đại học làm công việc gắn nhãn hình ảnh với mức lương 10 đô la Mỹ một giờ, biến họ thành những cỗ máy gắn nhãn không ngừng nghỉ. Nhưng ngay cả như vậy, tiến độ cũng cho thấy phải mất 19 năm mới hoàn thành. Phi Phi và Đặng Gia cố gắng tìm cách tăng hiệu quả, như tối ưu hóa quy trình tải hình ảnh, giảm số lần nhấp chuột từ 3 xuống 1, tự động nhập từ khóa trên Google, tăng tốc độ tải hình ảnh. Tuy nhiên, ngay cả khi áp dụng các cải tiến, thời gian dự kiến chỉ giảm từ 19 năm xuống 18 năm. Khi tải xuống quá nhiều hình ảnh, tài khoản Google của họ bị khóa. Chi phí nhân sự cũng là một vấn đề lớn, vì mức lương 10 đô la Mỹ một giờ là quá cao đối với ngân sách hạn hẹp của họ. Phi Phi thậm chí từng nghĩ đến việc mở thêm vài tiệm giặt ủi để kiếm tiền duy trì dự án. Trong lúc khó khăn, một sinh viên tên Tôn Dân, nghiên cứu sinh tại Princeton, đã gợi ý Phi Phi, chị đã nghe nói về nhân lực đám đông chưa? Đây là một cách để phân phối công việc từ xa, cho phép mọi người trên toàn thế giới tham gia cùng lúc, và giá thành thì rẻ hơn thuê sinh viên rất nhiều. Anh còn chỉ ra rằng Amazon có cung cấp dịch vụ này. Phi Phi nghe xong, mừng rỡ nói, có thứ tốt như vậy sao, mang nó đến đây ngay. Kể từ khi chuyển sang mô hình nhân lực đám đông, số lượng người tham gia gắn nhãn cho dự án của Lý Phi Phi đã tăng theo cấp số nhân. Ở đỉnh điểm, có đến 48.000 người từ 167 quốc gia tham gia, khiến thời gian phát triển dự án giảm mạnh, từ hơn 10 năm xuống còn 5 năm, sau đó là 2 năm, và cuối cùng chỉ chưa đến 1 năm. Thành công sắp đến trong tầm tay, nhưng nhóm nghiên cứu lại gặp phải một vấn đề lớn. Họ hết tiền, mở tiệm giặt ủi để kiếm thêm thu nhập thì không kịp nữa. Họ buộc phải tìm nhà tài trợ. May mắn thay, vào thời điểm này, Imagenet đã gần như hoàn thiện, chỉ còn chờ ra mắt. Việc tìm nhà đầu tư trở nên dễ dàng hơn, và Đại học Stanford đồng ý hỗ trợ tài chính với điều kiện đội ngũ của cô phải chuyển phòng thí nghiệm về trường. Đầu năm 2009, Lý Phi Phi cùng Đặng Gia chuyển sang làm việc tại Stanford. Vào tháng 6 cùng năm, phiên bản đầu tiên của Imagenet chính thức ra mắt, bao gồm 15 triệu hình ảnh, phân thành 22.000 hạng mục. Tất cả hình ảnh đều được gắn nhãn thủ công và tổ chức theo một cấu trúc phân cấp, được xác minh qua 3 lớp kiểm tra để đảm bảo độ chính xác. Đây thực sự là một sản phẩm mang tính đột phá trong lịch sử nghiên cứu AI. Đầy háo hức, Phi Phi mang theo Imagenet đến trình bày tại hội nghị về thị giác máy tính và nhận dạng mẫu, một trong những sự kiện lớn nhất trong ngành. Nhưng ngay khi đến nơi, cô nhận được thông báo, xin lỗi, bài thuyết trình của cô đã bị hủy, Imagenet chỉ được phép trưng bày ở khu vực Porter bên lề. Phi Phi thất vọng và tức giận, nhưng cô quyết định không bỏ cuộc.
Cô cùng nhóm nghiên cứu đứng cạnh Potter, cố gắng giải thích và giới thiệu Imagenet cho những người đi ngang qua. Tuy nhiên, Imagenet không thu hút được sự chú ý, ngoại trừ những chiếc bút có logo của dự án, vốn được làm rất đẹp. Fifi thừa nhận, tôi đã sẵn sàng để chứng minh rằng hướng đi của chúng tôi là đúng hay sai, nhưng không ngờ lại bị phớt lờ như vậy. Làm thế nào để được công nhận? Việc đi tham dự các hội nghị để quảng bá từng chút một không phải là cách hiệu quả. Lý Phi Phi cần một ý tưởng đột phá để làm cho Imagenet được giới học thuật chú ý. Gợi ý đến từ Alex Krzhevsky, một trợ lý giáo sư tại Đại học bang New York và cũng là một fan cứng của Phi Phi. Anh đề xuất, sao chị không tổ chức một cuộc thi? Ý tưởng là kêu gọi các nhà nghiên cứu AI trên toàn thế giới sử dụng Imagenet để huấn luyện mô hình của họ, sau đó thi xem ai có kết quả tốt nhất. Điều này sẽ giúp một nâng cao danh tiếng của Imagenet, hai tối ưu hóa bộ dữ liệu qua việc kiểm tra trên các mô hình thuật toán khác nhau. Fifi biết rằng các cuộc thi tương tự đã tồn tại, chẳng hạn như Pascal Vọc, một cuộc thi thường niên về thị giác máy tính bắt đầu từ năm 2005. Pascal Vọc đã trở thành tiêu chuẩn của ngành. Vậy tại sao mọi người lại tham gia một cuộc thi mới? Pascal Vọc chỉ có hơn 10.000 hình ảnh, trong khi Imagenet cung cấp tới 15 triệu hình ảnh. Con số thực tế được sử dụng là khoảng 1,4 triệu. Năm 2010, sau nhiều tháng chuẩn bị, cuộc thi thử thách nhận dạng hình ảnh quy mô lớn Imagenet lần đầu tiên được tổ chức khi mở đăng ký vào tháng 5. Cuộc thi nhận được 150 đơn đăng ký từ khắp nơi trên thế giới. Fifi chia sẻ trong hồi ký, khi ra mắt Imagenet, chúng tôi giới thiệu với thế giới thứ mà chúng tôi đã tạo ra, nhưng qua cuộc thi, thế giới sẽ cho chúng tôi thấy họ có thể tạo ra gì với Imagenet. Nhưng đến tháng 9, khi tổng kết của cuộc thi, Lý Phi Phi nhận ra niềm phấn khởi của mình hoàn toàn là vô ích. Thuật toán chiến thắng vẫn là tiêu chuẩn công nghiệp được công nhận vào thời điểm đó, và tỷ lệ nhận diện được cải thiện không đáng kể. Điều này chẳng khác nào bạn tung ra một bộ sách giáo khoa và bài tập tự xưng có thể cách mạng hóa phương pháp học tập. Nhưng sau 3 tháng luyện tập, người đứng đầu lớp trong kỳ thi vẫn là học sinh đạt thủ khoa ở lần thi trước, mà điểm số gần như không thay đổi. Vậy thì còn gì để quảng bá về bộ sách này nữa? Năm 2011, ở mùa giải thứ 2 của cuộc thi, số lượng người đăng ký tham gia giảm mạnh từ 150 người xuống còn 96 người, và kết quả cuộc thi cũng chẳng khác gì năm trước. Fifi thừa nhận rằng những trải nghiệm này thật sự khiến người ta cảm thấy thất vọng. Fifi lúc này không chỉ đối mặt với thất bại trong sự nghiệp mà còn với những thách thức cá nhân. Cô mang thai, nhưng vấn đề lớn hơn là cô và chồng, Silvio, đang sống trong một cuộc hôn nhân xa cách. Chồng cô không thể ở bên chăm sóc, và phản ứng khi mang thai của cô lại rất nghiêm trọng. Bác sĩ khuyến cáo cô không được ra ngoài cho đến khi sinh con, nhưng Imagenet không thể dừng lại. Fifi buộc phải làm việc tại nhà, chịu đựng tiếng điện thoại rung liên tục mỗi ngày. Một đêm, điện thoại lại rung, nhưng lần này không phải vì Imagenet có tiến triển mới, mà là vì thầy Sabella, người thầy dạy toán cấp 3 của Fifi, đang nguy kịch. Thầy Sabella chính là người đã giúp đỡ Fifi trong những ngày tháng khó khăn khi cô mới đến Mỹ, khi cô suy sụp vì thành tích học tập kém, bị rào cản ngôn ngữ ngăn cách khỏi bạn bè, và bị kỳ thị vì là người nhập cư. Thầy đã động viên và dẫn dắt cô. Khi gia đình Fifi muốn mở tiệm giặt ủi nhưng không có tiền, chính thầy Sabella đã chủ động cho vay tiền. Thầy Sabella không chỉ là một người thầy mà còn giống như một người cha thứ ba của Fifi. Nhưng giờ đây, thầy đang phải đối mặt với ung thư tế bào giai đoạn cuối, và Fifi không thể đến dự lễ tang của thầy vì tình trạng sức khỏe. Sức ép chồng chất, công việc bế tắc, cơ thể suy nhược, người thân yêu qua đời, Fifi rơi vào trạng thái trên bờ vực sụp đổ, vừa phải đối mặt với những tổn thất cá nhân lẫn áp lực nặng nề từ sự nghiệp. Tháng 8 năm 2012, Fifi cuối cùng đã hạ sinh con nhỏ. Hơn một tháng sau, cô nhận được một cuộc gọi từ đồng đội của mình Đặng Gia. Fifi, kết quả cuộc thi lần thứ 3 đã có rồi, người chiến thắng là một cổ vật. Cổ vật, ý cậu là gì? Là thuật toán mạng neuron thần kinh. Mạng neuron, không thể nào, thật đấy, mà độ chính xác còn cao hơn nhà vô địch năm ngoái tới 10%. Fifi kể lại, từ lúc nhận được cuộc gọi này, cả nhà cô trở nên náo loạn, bởi cô phải tạm rời xa đứa con nhỏ mới sinh để đi gặp đội ngũ chiến thắng. Người dẫn dắt đội ngũ ấy không ai xa lạ, chính là giáo sư Gefferly Hinton, một cái tên quen thuộc trong lĩnh vực AI, thuật toán mà đội của ông phát triển, AlexNet, đã đạt được độ chính xác 85% trong cuộc thi, lập nên một kỷ lục lịch sử. Thật sự là chỉ qua một đêm, tỷ lệ sai sót giảm đi một nửa. Kỳ lạ thay, AlexNet thuộc về nhánh mạng neuron tích chập, một hướng nghiên cứu từng bị cho là ngó cụt trong suốt hơn 20 năm. Giáo sư Hinton đã kiên trì bám trụ, dù phải chịu cảnh ngồi ghế lạnh suốt 2 thập kỷ. AlexNet thành công không phải vì phép màu hay vận may, mà nhờ vào một cuộc gặp gỡ định mệnh trong giới khoa học. Cốt lõi của mạng neuron là mô phỏng hoạt động của não bộ và quá trình tiến hóa sinh học. Các thuật toán truyền thống dựa vào việc con người xác định trước các đặc điểm cần phân tích từ hình ảnh. AlexNet thì không, nó hoàn toàn dựa vào dữ liệu huấn luyện, từ học cách phát triển độ nhạy cảm, từ đó hình thành nhận thức về thế giới, giống như cách trẻ sơ sinh nhận biết môi trường xung quanh. Cách tiếp cận này có thể so sánh với bóng đá, các thuật toán truyền thống giống như việc thuê cầu thủ nhập tịch, mời huấn luyện viên nổi tiếng, hay thiết kế chiến thuật, nhanh nhưng hiệu quả ngắn hạn. Mạng neuron thì như xây dựng nền tảng từ gốc,
phổ cập bóng đá, xây thêm sân tập, phát triển lò đào tạo trẻ. Quá trình này chậm, tốn kém tài nguyên, nhưng khi thành công, kết quả sẽ vượt xa phương pháp truyền thống. Giáo sư Hinton phải ngồi lạnh suốt 20 năm không phải vì ý tưởng sai, mà vì ông thiếu tài nguyên. Thành công của AlexNet là nhờ vào sự hội tụ của một dữ liệu, ImageNet của Phi Phi cung cấp bộ dữ liệu hình ảnh khổng lồ, hai tính toán, GPU của NVIDIA với Q đã tích hợp cung cấp sức mạnh tính toán vượt trội, ba thuật toán. Mạng neuron được huấn luyện trên nền tảng dữ liệu và sức mạnh tính toán đó. Thành công của AlexNet đã chứng minh tầm quan trọng của ImageNet, đưa Phi Phi trở thành một tên tuổi lớn trong lĩnh vực AI, đưa Hinton ra ánh sáng, chứng minh sự đúng đắn của mạng neuron thần kinh, giúp NVIDIA cất cánh, biến GPU trở thành trụ cột trong ngành AI. AlexNet không chỉ làm thay đổi nhận thức về AI mà còn đưa mạng neuron trở thành dòng chính trong ngành. Chỉ 2 năm sau, độ chính xác của máy trong nhận diện khuôn mặt đã vượt qua con người. Phi Phi, với sự kết hợp giữa dữ liệu lớn và mạng neuron, đã góp phần tạo nên một kỷ nguyên mới cho AI. Ý tưởng của Li Fei đã được giới công nghệ nhiệt liệt đón nhận và nhanh chóng lan rộng từ hình ảnh sang các lĩnh vực khác như âm thanh, văn bản và video. Cuộc cách mạng AI đã thực sự được thổi bùng. Năm 2012, Li Fei trở thành phó giáo sư trọn đời tại Đại học Stanford. Tuy nhiên, cô không ngừng tìm kiếm những cơ hội thực tiễn trong ngành công nghiệp. Từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 9 năm 2018, trong thời gian nghỉ phép học thuật, cô đảm nhận vị trí phó chủ tịch của Google, thúc đẩy việc thành lập Trung tâm AI Trung Quốc của Google, trung tâm nghiên cứu AI đầu tiên của Google tại châu Á. Từ tháng 1 năm ngoái, cô bắt đầu kỳ nghỉ phép dài 2 năm và lựa chọn khởi nghiệp. Vào tháng 4, cô sáng lập công ty Urlab. Chỉ sau 3 tháng, công ty đã đạt mức định giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ và nhận được khoản đầu tư từ Jensen Huang, CEO của NVIDIA. Tương lai của công nghệ lại có thêm một lý do để được kỳ vọng. Nếu bạn nghĩ rằng giá trị cốt lõi của Li Fei là công nghệ trên hết, thì đó là một sai lầm lớn. Đối với cô, nhân tính và phẩm giá con người mới là trọng tâm. Các vấn đề đạo đức của AI đã xuất hiện. Li Fei tin rằng, việc nắm giữ AI không phải là một đặc quyền, mà là một trách nhiệm. Khi nhiều người mải mê cải thiện trí thông minh của AI và tối ưu hóa nó để thương mại hóa, Li Fei lại tham gia sáng lập Viện Nghiên cứu AI lấy con người làm trung tâm tại Đại học Stanford. Mục tiêu của viện là phát triển những công nghệ AI mang tính nhân văn, giúp AI phục vụ thế giới và bảo vệ những người yếu thế. Đối với Li Fei, dùng AI để tạo lợi ích cho con người chính là ngôi sao bắt đầu tiếp theo dẫn đường cho cô.